Favorite hobbies. Sở thích yêu thích. Favorite hobbies. Sở thích yêu thích. Collect stamps. Sưu tầm tem. Collect stamps. Sưu tầm tem. Chat with friends. Trò chuyện cùng bạn bè. Chat with friends. Trò chuyện cùng bạn bè. Hang out with friends. Đi chơi với bạn bè. Hang out with friends. Đi chơi với bạn bè. Watch television. Xem TV. Watch television. Xem TV. Play an instrument. Chơi một loại nhạc cụ. Play an instrument. Chơi một loại nhạc cụ. Surf the internet. Lướt mạng. Surf the internet. Lướt mạng. Play computer games. Chơi trò chơi trên máy tính. Play computer games. Chơi trò chơi trên máy tính. Go shopping. Đi mua sắm. Go shopping. Đi mua sắm. Fly kites. Thả diều. Fly kites. Thả diều. Listen to music. Nghe nhạc. Listen to music. Nghe nhạc. Take photos. Chụp ảnh. Take photos. Chụp ảnh. Read books. Đọc sách. Read books. Đọc sách. Go to the coffee shop. Đi đến quán cà phê. Go to the coffee shop. Đi đến quán cà phê. Go to the cinema. Đi đến rạp phim. Go to the cinema. Đi đến rạp phim. Travel. Du lịch. Travel. Du lịch. Dance. Nhảy. Dance. Nhảy. Sing. Hát. Sing. Hát. Cook. Nấu ăn. Cook. Nấu ăn. Sleep. Ngủ. Sleep. Ngủ. Go partying. Đi tiệc tùng. Go partying. Đi tiệc tùng. Favorite hobbies. Sở thích yêu thích. Favorite hobbies. Sở thích yêu thích. Collect stamps. Sưu tầm tem. Collect stamps. Sưu tầm tem. Chat with friends. Trò chuyện cùng bạn bè. Chat with friends. Trò chuyện cùng bạn bè. Hang out with friends. Đi chơi với bạn bè. Hang out with friends. Đi chơi với bạn bè. Watch television.
xem tivi. Watch television. Xem tivi. Play an instrument. Chơi một loại nhạc cụ. Play an instrument. Chơi một loại nhạc cụ. Surf the internet. Lướt mạng. Surf the internet. Lướt mạng. Play computer games. Chơi trò chơi trên máy tính. Play computer games. Chơi trò chơi trên máy tính. Go shopping. Đi mua sắm. Go shopping. Đi mua sắm. Fly kites. Thả diều. Fly kites. Thả diều. Listen to music. Nghe nhạc. Listen to music. Nghe nhạc. Take photos. Chụp ảnh. Take photos. Chụp ảnh. Read books. Đọc sách. Read books. Đọc sách. Go to the coffee shop. Đi đến quán cà phê. Go to the coffee shop. Đi đến quán cà phê. Go to the cinema. Đi đến rạp phim. Go to the cinema. Đi đến rạp phim. Travel. Du lịch. Travel. Du lịch. Dance. Nhảy. Dance. Nhảy. Sing. Hát. Sing. Hát. Cook. Nấu ăn. Cook. Nấu ăn. Sleep. Ngủ. Sleep. Ngủ. Go partying. Đi tiệc tùng. Go partying. Đi tiệc tùng.